Namaste. Namaste. Welcome to 7th International Yoga Day online event, Day-3. Chào mừng quý hội viên trở lại. Và hôm nay là ngày thứ 3 của chuỗi sự kiện trực tuyến kỷ niệm lần thứ 7 ngày yoga quốc tế. Today we are going to have workshop Yoga Philosophy by Master Pema. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có chủ đề triết lý yoga của thầy Pema. Pema Rinzin is coming from Bhutan. Thầy Pema Rinzin đến từ Bhutan, A country of peace and happiness. một đất nước của hòa bình và hạnh phúc. His teaching is an ongoing awareness of breath while guiding students through poses with clean direction. Bài giảng của thầy chú trọng vào sự nhận thức về hơi thở kết hợp với các tư thế. Pema's goal is to help his students find and maintain a peaceful mind and body in their daily life. Mục tiêu của thầy Pema là giúp học viên của mình tìm thấy cũng như duy trì sự khỏe mạnh của cơ thể và sự bình yên của tâm trí trong cuộc sống hàng ngày. He did his bachelor degree in yoga therapy from Esvasa University, Bangalore. Thầy có bằng cử nhân khoa học về trị liệu yoga tại Đại học Esvasa, Ấn Độ. He having 5 years teaching experience in Vietnam. Kinh nghiệm giảng dạy 5 năm tại Việt Nam. Thank you very much to join with us, and I hope you will enjoy this workshop and get knowledge from this workshop. Cảm ơn quý hội viên đã tham gia cùng chúng tôi và mong rằng sau buổi hội thảo ngày hôm nay, quý hội viên sẽ có thêm những kiến thức rất quý báu về yoga cho mình. Namaste. Namaste. Okay, so namaste. Namaste. So first of all, I would like to thank Body and Soul for giving me the opportunity to share my knowledge to you all. Lời đầu tiên, tôi xin gửi lời trân trọng cảm ơn Body and Soul Yoga đã tạo điều kiện cho tôi có cơ hội được chia sẻ với quý hội viên. So first of all, so I will be talking about the yoga. So it's like a theory. Hôm nay tôi sẽ bắt đầu chia sẻ về yoga và đó là những cái kiến thức về lý thuyết. So for that, I will just start with one Om chanting. Và đầu tiên tôi sẽ bắt đầu bằng một bài Om chanting. Okay, so once again, welcome to this session. Một lần nữa chào mừng quý hội viên đến với buổi hội thảo ngày hôm nay. So first of all, like I would like to ask one question before starting my session. So everybody is doing yoga for more than maybe 1 year, 2 years, or maybe more than 10 years. Lần đầu tiên thì tôi muốn có một câu hỏi với quý hội viên của chúng ta. Thì chúng ta là những người tập yoga, có người tập 1 năm, có người tập 2 năm và có người đã tập hơn 10 năm rồi. But many of us think that yoga is just the asana. Và đa số chúng ta đều nghĩ rằng yoga chỉ là việc luyện tập các tư thế. But yoga is more than just the asanas. Nhưng thực chất yoga còn hơn cả như vậy, đó không phải chỉ đơn giản là việc luyện tập các tư thế mà thôi. So first of all, we will try to understand what is the meaning of yoga, the word yoga. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu từ yoga có nghĩa là gì. Okay, so the word yoga, it is like the word is taken from the Sanskrit word. It's called the yuj. Từ yoga có nguồn gốc từ tiếng Phạn là yut. Okay, so the meaning of the word yuj means
joining or connecting. Và ý nghĩa của từ youth có nghĩa là kết hợp hoặc sự hòa hợp. So you might be thinking joining or connecting means what we are joining or what we are connecting. Và bây giờ chúng ta sẽ tự hỏi rằng chúng ta đang kết nối và hòa hợp cái gì nào? So we are joining our spiritual, okay, the human spiritual with the divine spiritual. Đây, sự hòa hợp ở đây đó là sự hòa hợp của cá nhân với ý thức vũ trụ hoặc tinh thần vũ trụ. So the word yoga means huge. The huge meaning is joining of ourselves to the God or the divine. Vậy thì yoga có nghĩa là youth là sự kết hợp và hòa hợp, là sự hòa hợp của cá nhân với ý thức vũ trụ hoặc tinh thần vũ trụ. Okay, so now we need to talk. What is the goal? What is the goal of yoga? Chúng ta nói yoga. So the goal of yoga is to get moksha. In Sanskrit, it's called moksha. In English, we can call freedom or liberation. Điều cuối cùng yoga là mốc là giải phóng tự do. Okay, so like the goal is to get moksha and the liberation. And now we will talk about the history of yoga, how yoga come into existence. Và bây giờ sau khi chúng ta biết được mục tiêu của yoga chính là sự giải phóng và sự tự do, thì chúng ta sẽ hiểu thêm về lịch sử của yoga nha. Lịch sử yoga đã trải qua những giai đoạn như thế nào. Okay, so the first father, or maybe you can say like the creator of yoga was the Lord Shiva. Như chúng ta biết rằng cái người đầu tiên gọi là vị tạo ra yoga, vị thánh tạo ra yoga đầu tiên của chúng ta là thần Shiva. But it is like the theory. So the documented or like which have the record of the discovery of yoga was from, the first one was from the Indus Valley civilization. Và cái giai đoạn đầu tiên của yoga chúng ta tìm ra khi mà có được những cái chứng cứ rõ nét nhất là từ nền văn minh thung lũng sông Ấn. Okay, so first one was the Indus Valley civilization, and the second where you find yoga was in the Vedic period. Và thời kỳ thứ hai đó là thời kỳ Vệ Đà. So the word Veda or Vedas means it's the knowledge of something like maybe yoga or knowledge about life or something which you know. Từ Vedas bản thân nó có nghĩa là hiểu biết, là sự hiểu biết về yoga, sự hiểu biết về cuộc sống. Okay, so the Vedas were divided into 4 different Vedas. Chúng ta có 4 cái kinh Vệ Đà khác nhau. Okay, so the first Veda was the Rig Veda. It's the Đầu tiên knowledge đó of là yeah, đó it's the đầu knowledge tiên of đó là mantra. Rig Vedas. Dạ, đó là một tập hợp các bài thánh ca hoặc thần chú. Okay, the second one is the Yajur Veda. Thứ hai đó là Yajur Veda. Yajur Veda is the knowledge about rituals. Đó là kiến thức về sự hy sinh và các nghi lễ. And the third one is the Sama Veda. Thứ ba là Sama Veda. Sama Veda is the knowledge about songs. Đó là kiến thức về các giai điệu và các bài hát. And the last Veda is Atharva Veda. Và cuối cùng là Atharva Veda. It's the knowledge we know about the spells. Đó là kiến thức về sự chú tụng. Okay, and this is the history, second one. The third history or the period is the pre-classical period. Thời kỳ thứ ba là thời kỳ yoga tiền cổ điển.
So in the pre-classical period, you will be knowing about the Upanishads and the Bhagavad Gita. Thời kỳ yoga tiền cổ điển, chúng ta có hai tác phẩm quan trọng, đó là Upanishad, áo nghĩa thư, và Bhagavad Gita. So if I explain little bit about Bhagavad Gita is a story between a Lord and a Lot. Bhagavad Gita là một câu chuyện giữa đối thoại giữa hoàng tử Arjuna và thần Krishna. Yes, Lord Krishna and Lord Arjuna. It's like the conversation between them. Đó là sự đối thoại giữa hoàng tử Arjuna và thần Krishna. Okay, and the fourth one is the classical period. Thời kỳ thứ tư là thời kỳ cổ điển. So in the classical period, there was one Maharishi or the master in yoga. He was known as Patanjali. So Maharishi Patanjali wrote a book called Patanjali Yoga Sutras. So in that there were around 196 sutras which describe about the yoga, the meaning of yoga, how does yoga work, what kind of yoga is that. So all this yoga was described and written down in the book Yoga Sutra, okay, or it's called as Patanjali Yoga Sutra. Okay, then the fifth one is the post-classical period. In the post-classical period, there were many yoga masters like maybe Swami Vivekananda, Swami Satmarama, or maybe Swami Satchidananda. All were the masters about yoga. Thời kỳ yoga hậu cổ điển, chúng ta có rất nhiều giáo viên master nổi tiếng ở giai đoạn này như là Rishi Mahesh, Swami Sivananda, Swami Satchidananda. So they were the person who took the yoga from India to the Western country. So they introduced yoga from India and they introduced the yoga to the Western countries in this period. And the sixth and the last period was modern period. Modern period may be like the 19th and our 20th century just now, present moment. Cuối cùng là thời kỳ yoga hiện đại. Khoảng từ phần tư cuối của thế kỷ 19, chúng ta bước vào kỷ nguyên của yoga hiện đại. So in the present moment we have different kind of yoga, maybe Hatha yoga, Ashtanga yoga, yoga flow, Vinyasa yoga. This all comes under modern yoga or modern period. Có rất nhiều cái trường phái yoga được giới thiệu ở trong cái giai đoạn này như là Hatha yoga, Ashtanga yoga, Vinyasa yoga, yoga flow. Okay, so same like that. Okay, then the next topic is about the streams of yoga. Và tiếp theo chủ đề của chúng ta đó là những con đường của yoga. Okay, so same like when a student go to a university or college, they try to select a stream which is good for them, like maybe taking engineering, like doctor or architecture. So you choose the streams. Same like that, yoga also have streams. Tương tự như là khi mà các bạn vào đại học đó thì chúng ta có nhiều chuyên ngành để lựa chọn, ví dụ như bác sĩ, kỹ sư, thì trong yoga cũng vậy, chúng ta có nhiều con đường để mình lựa chọn. Okay, so from the stream of yoga, there are four types. One is Jnana yoga. Đầu tiên là Jnana yoga. So the word Jnana means knowledge, meaning of yoga. Từ Jnana có nghĩa là kiến thức. Okay, so this is the path of knowledge. Đấy là con đường của kiến thức. Okay, then the second one is Raja yoga. Tiếp theo là Raja yoga.
So the word Raja is refers to as the king or the willpower. Raja có nghĩa là một vị vua hoặc là ý chí. So the path of willpower is known as Raja Yoga. Tiếp theo, Raja Yoga là con đường của ý chí. Yes. And the third one is Bhakti Yoga. Và thứ ba đó là Bhakti Yoga. So Bhakti Yoga is referred to as devotion or emotions. Bhakti Yoga là con đường của tình yêu và sự tận tâm. Okay, so the path of devotion or emotion is known as Bhakti Yoga. And the fourth one is the Karma Yoga. Và cuối cùng đó là Kama Yoga. Okay, so Karma Yoga basically means action. Okay, Karma means action. Kama có nghĩa là hành động. So path of action is known as Karma Yoga. Tiếp theo, Kama Yoga, con đường của sự hành động và phụng sự vô ngã. Okay, so now I will be talking about Ashtanga Yoga. So you all might know, or you have heard the word Ashtanga Yoga, right? Trong chúng ta thì các quý hội viên mình cũng đã từng nghe nói đến từ Ashtanga Yoga đúng không ạ? But all of you think Ashtanga Yoga is just the posture, like maybe some kind of sequence where you teach the asanas in the Ashtanga Yoga. Nhưng mà hầu hết chúng ta đều nghĩ rằng Ashtanga Yoga đó là một tư thế hoặc một chuỗi các tư thế nào đó. But the word Ashtanga Yoga, see the Ashtanga means it's divided into two words. Thực chất từ Ashtanga nó là một cái ý nghĩa khác và từ Ashtanga được chia thành hai từ. So first one is Ashta. Ashta means the eight. Đầu tiên Asta có nghĩa là 8. Then Tanga means the limbs. Và Tanga có nghĩa là nhánh. Okay, so this is the eight limbs of yoga. Và Ashtanga Yoga chúng ta gọi rằng 8 nhánh của yoga. Okay, so there are eight paths to follow to become a yoga master or yoga guru. Và chúng ta hãy thực hành 8 bước của yoga này để trở thành một người luyện tập yoga, một yoga master hoặc một bậc thầy yoga. Okay, so let me explain the first one. The first one is yama. Đầu tiên thầy sẽ giải thích cho chúng ta về yama. Okay, so the yama is referred to the external world, not internal. Okay, external world. Yama là cách chúng ta hành xử trong xã hội bên ngoài như thế nào. So if you directly translate yama, it's like the don'ts you cannot do. Chúng ta có thể nói rằng yama là những điều chúng ta không được phép làm. Yes. So yama is also divided into five different parts. Có 5 phần nhỏ trong phần yama này. Yama first one is ahimsa, means non-violence. Đầu tiên là ahimsa, không bạo lực. Okay. Then the second one is satya, non-illusion. Thứ hai, satya, không dối trá. Third one is asteya, non-stealing. Thứ ba, asteya, không trộm cắp. Fourth one is brahmacharya, celibacy. Tiếp theo, brahmacharya, tiết dục. And the last one is aparigraha, non-possessiveness. Và thứ năm, aparigraha, không sở hữu. Okay, so these are the five different types of yamas. Đó chính là 5 điều kiêng kỵ. Okay, then now after that we will go to the second part of Ashtanga Yoga, okay? Niyamas.
Tiếp theo đó là niyama. Okay, so niyamas are the do's, what we need to do. Đó là những điều chúng ta cần phải làm. Okay, so the first part is saucha, means cleanliness, cleaning ourselves. Đầu tiên là saucha, sự sạch sẽ của cơ thể và tâm trí. Then the second one is santosha. Santosha means satisfied. We are satisfied with what we have. Thứ hai là santosha, sự hài lòng với những gì chúng ta đang có. And the third one is tapas, body discipline. Tiếp theo là tapas, sự khổ hạnh. Then the fourth one is swadhyaya, study of Vedic scriptures. Thứ tư là swadhyaya, nghiên cứu kinh Vệ Đà để hiểu biết về đấng tối cao và linh hồn. Okay, and the last one is Ishvara Pranidhana, is surrendering yourself to the God. Cuối cùng là Isvara Pranithana, sự dâng hiến và tôn thờ đấng tối cao. Okay, so these are the 5 types of niyamas. Đó là 5 giới luật chúng ta cần nghiêm khắc với bản thân niyama. Okay, so now moving on to the third part of Ashtanga is Và bước thứ asanas. 3 là asana. Yes, so everybody knows about asanas, doing postures. Nên chúng ta đều biết, hầu hết mình đều biết rằng asana đó là việc thực hiện các tư thế. Okay, so we should know that before asana there are yamas and niyamas we need to follow, then only we can do the asanas. Và như chúng ta thấy rằng asana là bước thứ 3, cho nên trước khi thực hiện asana chúng ta phải tuân thủ yama và niyama, giới và luật. Okay, so now you can see the clear lens, or you can see the path how it is working. Và bây giờ hội viên ơi, mình có thể nhìn thấy rõ rằng là việc rèn luyện asana của chúng ta là bước thứ 3, và bây giờ mình có thể hiểu ha. Okay, then the fourth part is the pranayama. Và thứ tư, pranayama. Prana, and the word prana means the energy or the life force inside ourselves. Prana có nghĩa là sinh lực sống bên trong cơ thể. Okay, so in pranayama we try to control the breath. Pranayama chúng ta luyện tập kiểm soát phần hơi thở. Okay, then the fifth one is the pratyahara. Pratyahara. Thứ năm là pratyahara. Okay, so pratyahara means withdrawing our sense organ from the external objects. Pratyahara là việc chúng ta sẽ thu hồi các giác quan khỏi các đối tượng bên ngoài. So our sense organs are the eyes, nose, mouth, ears, that all, then the body. Và các giác quan của chúng ta là gì? Là mắt, mũi, tai, miệng. Okay, so like our eyes always want to see beautiful things, our nose want to smell good things. Ví dụ như là việc mắt chúng ta nhìn thấy những điều rất là xinh đẹp, và mũi chúng ta ngửi thấy những cái mùi rất là thơm. Our mouth want to eat delicious food. Our ears want to hear someone is praising you. You are so beautiful. You are so handsome, like that. You want. Và miệng chúng ta thì lúc nào cũng có cảm giác thèm ăn và bị lôi cuốn ở những cái món ăn ngon. Cũng như tai chúng ta lúc nào cũng muốn nghe những lời ngon ngọt như anh đẹp trai quá này, hoặc cô dễ thương quá này. Okay, so these are like external objects. We try to withdraw our sense organ from this kind of external object. This is called pratyahara. Và việc luyện tập pratyahara có nghĩa là chúng ta rút các giác quan khỏi các đối tượng bên ngoài và không bị ảnh hưởng với các đối tượng bên ngoài. Okay, now we move on to the sixth. The sixth is dharana. Và thứ 6, dharana.
So dharana is maybe concentration or focusing. Dharana là sự tập trung của tâm trí vào một vật thể. Yes. And the seventh one is dhyana. Và thứ bảy là dhyana. Okay, so dhyana is like a defocusing. Dhyana chính là siêu tập trung, hay còn gọi là thiền. And the last one, the eighth one is samadhi. Và cuối cùng samadhi. Okay, so samadhi it's the Sanskrit word. Like it can be like moksha or freedom or liberation. It's called samadhi. Samadhi là từ tiếng Phạn, có nghĩa rằng chúng ta sẽ ở trạng thái phúc lạc, thiền sư hòa làm một với vũ trụ, giải phóng hoàn toàn. Okay, so these are the eight Ashtanga yoga, means eight limbs of yoga. Okay. Đây tôi vừa trình bày với quý hội viên đó chính là 8 điểm của yoga, Ashtanga yoga. Yeah. So first one was the yamas, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana, and last one is samadhi. These are the eight limbs of yoga. Và 8 nhánh của yoga là yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana và samadhi. Okay, so I hope that you understand the word Ashtanga yoga now. Và bây giờ tôi hy vọng rằng sau cái chia sẻ của mình thì quý hội viên mình có thể hiểu rõ thế nào là Ashtanga yoga. Okay, now from there we will move on to the last part or the last topic. So the last topic is about Pancha Kosha. Và tôi bây giờ sẽ đến phần cuối cùng của ngày hôm nay, đó là Pancha Kosha, nhân diện. Yeah, so the word Pancha means five, okay? Kosha means layers. Pancha có nghĩa là 5 và Kosha có nghĩa là vỏ bọc. Layers, yes. So our body have five layers, okay? Five layers. Pancha Kosha, cơ thể chúng ta có 5 lớp vỏ bọc. Okay, so the first layer is called the Annamaya Kosha. Đầu tiên là Annamaya Kosha. So the word Anna in the first word Anna is mean food. Anna có nghĩa là thức ăn. Okay, so Anna is basically means our physical body. Annamaya có nghĩa là cái cơ thể vật chất, cơ thể máu thịt bên ngoài của chúng ta. Okay, so to maintain our physical body, we need to eat, we need to drink, we need to sleep. So this all comes under the Annamaya Kosha. Để duy trì cái cơ thể vật chất, cái xác thân của chúng ta thì chúng ta phải ăn, phải uống, phải ngủ nghỉ. Đó chính là Annamaya Kosha. So basically the yoga asanas work on the Annamaya Kosha. The yoga asanas all work on the Annamaya Kosha, okay? Trong Kosha này chúng tôi sẽ thực hành các tư thế asana để làm cho nó tốt hơn. Okay, and the second, okay, the first one is Annamaya and the second one is Pranamaya Kosha. Và thứ hai đó là Pranamaya Kosha. So as I already explained the word prana, prana means energy or life force. Prana có nghĩa là năng lượng hoặc hơi thở hoặc sinh lực. Okay, so pranamaya is the second layer in our body. Pranamaya Kosha là lớp thứ hai của cơ thể chúng ta. Okay, so in this there is breathing, okay? To control the prana, we do breathing practices like breathing exercise. Trong Kosha này chúng ta sẽ thực hành các bài tập thở để kiểm soát phần hơi thở của mình.
So there are many different types of breathing exercise, maybe Nari Suddhi, Brahmari, that all things. Có nhiều cái bài tập thở để có thể luyện tập, ví dụ như là thở ong hoặc thở luân phiên. Okay, so in this kosha, we mainly practice the breathing exercise. Và trong kosha này chúng ta sẽ luyện tập các bài tập hơi thở. Okay, so moving on to the third kosha, okay? Manomaya Và lớp kosha. Yes. lớp thứ ba, Manomaya kosha, thể tinh thần. Okay, so the word mano or the mind, it's called the mind. Mano or mind. Mano có thể dịch là suy nghĩ, quá trình hay là tâm trí. Okay, it's like the mind. So manomaya is like mind. Okay. Mano có nghĩa là tâm trí. So in this kosha or in this layer, we need to practice meditation to control our mind. Trong kosha này chúng ta sẽ thực hành thiền định để kiểm soát tâm trí của mình. As we all know, our mind never stop thinking. It's like always running around, moving around, thinking so many different things. Như chúng ta đều biết rằng là chúng ta không bao giờ ngừng suy nghĩ, chỉ cần ngồi thôi hay chúng ta cũng có thể suy nghĩ được rất là nhiều thứ. Okay, so for that we practice meditation to calm down the mind, to be one with our body, our mind. Nhưng chính vì vậy, chúng ta sẽ thực hành thiền định để kiểm soát tâm trí của mình, hòa làm một với Okay. cơ thể. Yes, so that is called the Manomaya kosha, the third part. Và đây chúng ta Now gọi we là Manomaya yes, kosha, thể tinh thần. yes. Yes. Okay, so now we move on to the fourth one is Vijnana Maya kosha. Tiếp theo Vijnana Maya kosha. Vijnana Maya kosha. So the word Vijnan means knowledge. Vijnana có nghĩa là trí tuệ. Okay, so the word Vijnan can be like the subconscious mind. Đây có thể gọi là thể tâm linh hoặc là trực giác. Okay. So in this kosha, we need to practice notional correction. Ở cái kosha này chúng ta sẽ luyện tập thiền Dharana, siêu tập trung. Yes. Yes. So in the Vijnana kosha, notional correction, what do you mean by notional correction? So the notional correction is like intuition. You know what is good for our body, what is bad for our body. So knowing the goodness and the badness is known as the Vijnana kosha. Vijnana có nghĩa là phân biệt. Chúng ta phân biệt được tốt và xấu, phán xét và tạo ra những cái hiểu biết tốt cho cơ thể của mình. So for example, like smoking, drinking, and other things are not good for our body. We know that and we stop that. That is called the Vijnana kosha. That part is doing by the Vijnana kosha. Như là hút thuốc này, uống rượu không tốt cho cơ thể chúng ta và chúng ta sẽ không thực hiện nó. Đó chính là Vijnana kosha. Okay, so that's the function. So in this we practice notional correction. Và ở đây chúng ta luyện tập để phân biệt và phán xét. Okay, now moving on to the last part. The last part is Anandamaya kosha. Và chúng ta đến phần cuối cùng, đó là Anandamaya kosha, thể phúc lạc. Yes, so there is two Anna. See, first one is also Annamaya kosha. Okay, the last one is Anandamaya kosha. Hãy lưu ý rằng đầu tiên Annamaya kosha, thể vật chất, và cuối cùng Anandamaya kosha, thể phúc lạc. Yes. So the word meaning of Ananda means bliss, happiness.
Ananda có nghĩa là cực lạc hoặc hạnh phúc tâm linh. So when our mind is at peace, when we feel happy, that is called Ananda state. Và khi mà chúng ta cảm thấy vui sướng hoặc hạnh phúc ở trạng thái phúc lạc, chúng ta gọi đó là Ananda. Okay, so in this kosha or in this layer, we need to practice karma yoga. Và ở thể kosha này, chúng ta sẽ luyện tập Kama Yoga. Okay, so karma yoga is part of action. So Kama Yoga là con đường của sự hành động và phụng sự. yes, so we are doing action, but we are not expecting anything in return. So that is called karma yoga. Khi chúng ta hành động và chúng ta phụng sự vô ngã, không đòi hỏi bất kỳ một sự trả ơn nào, đó chính là thực hành Kama Yoga. Yes, so in Anandamaya Kosha, we try to do the karma yoga practices. Vì thế, trong Anandamaya Kosha, chúng ta hãy cố gắng để luyện tập và thực hành Kama Yoga. Yes, so these are the 5 koshas, okay? Và đây tôi chia sẻ với quý hội viên về 5 lớp vỏ bọc của cơ thể. Okay, so first one is Annamaya Kosha, Pranamaya Kosha, Manomaya Kosha, Vijnanamaya Kosha, and Anandamaya Kosha. These are the 5 koshas or the layers. Và lớp thứ nhất, Annamaya Kosha, thể vật chất. Thứ hai, Pranamaya Kosha, thể sinh lực. Thứ ba, Manomaya Kosha, thể tinh thần. Thứ tư, Vijnanamaya Kosha, thể thượng trí. Thứ năm, Anandamaya Kosha, thể phúc lạc. Okay, so I hope you understand a little bit about yoga now. So thank you for giving me the opportunity to speak on this platform. Và tôi hy vọng rằng sau bài chia sẻ của mình, quý hội viên có một cái nhìn tổng quát rằng thế nào là yoga. Và xin cảm ơn quý hội viên cũng như trung tâm đã cho tôi có cơ hội được chia sẻ ngày hôm nay. Thank you all for joining in for this session. Thank you. Chân thành cảm ơn quý hội viên đã dành thời gian tham gia cùng tôi. Thank you very much, Pema, to share your knowledge. I wish everyone get good knowledge from this session, and we wish we can organize some more sessions like this. Thank you very much. Thank you. Cảm ơn thầy Pema đã đến với chúng ta ngày hôm nay và cảm ơn quý hội viên đã quan tâm theo dõi. Hy vọng rằng trong tương lai chúng tôi sẽ mang đến được nhiều cái hội thảo như vậy cho quý hội viên nữa ạ. We are going to have again 8 p.m. Yoga demonstration, and then again 8:20 yoga demonstration. Please follow the schedule, and hope all can watch again. Thank you very much. Và theo lịch thì 8 giờ chúng ta sẽ có một bài biểu diễn yoga nghệ thuật đến từ một giáo viên người Việt Nam. Và sau đó 8 giờ 20 chúng ta sẽ có một bài biểu diễn yoga nghệ thuật tiếp theo. Kính mời quý hội viên cùng theo dõi ạ. Namaste. Thank you very much. See you. Thank you. Namaste. Cảm ơn quý hội viên rất nhiều ạ.